Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với căn bếp của Suki. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh Phú Sĩ. Bánh tên là bánh Phú Sĩ do nó thường có hình bán cầu như quả núi, màu xanh, phủ vụn dừa trắng như tuyết, giống như ngọn núi Phú Sĩ của Nhật Bản. Các bạn thấy là bánh có độ rung rinh nhẹ do phần kem rất mềm, dai. Bánh rất là mềm, ẩm, xốp, phần kem lá dứa man mát, mềm mượt, thơm mùi lá dứa, béo béo của nước cốt dừa, thưởng thức với bánh rất là hòa quyện. Đặc biệt bánh không dùng lò nướng, nó được làm chín bằng cách hấp nên rất phù hợp với những ai không có lò nướng tại nhà. Giờ mình cùng bắt tay vào làm nhé. Đầu tiên mình sẽ cần làm phần cốt bánh bông lan hấp trước. Mình đã chia sẻ trên kênh một video rất chi tiết cho cách làm bánh bông lan hấp. Trong video này thì mình sẽ có một chút thay đổi để bánh được mềm nhẹ hơn. Nguyên liệu mình cần như sau. Trong video này, mình sẽ dùng bát để hấp thay vì dùng khuôn bánh bình thường, để bánh có được hình bán cầu giống như quả núi. Công thức này sẽ vừa cho bát có thể tích khoảng 1 lít đến 1,2 lít. Để tính thể tích bát thì mình cân lượng nước mà bát có thể chứa được. Nếu các bạn thay vì hấp bát to mà chia thành các bát nhỏ thì mình cũng tính thể tích và chia tỷ lệ để tính lượng công thức cho phù hợp nhé. Trong video này mình dùng 70g bột mì đa dụng. Nếu các bạn có sẵn bột nở baking powder thì các bạn có thể trộn vào trong phần bột mì này 1 thìa cà phê bột nở tương đương với 4g. Chú ý là mình chỉ có thể dùng bột nở baking powder, mình không thể thay thế bằng muối nở baking soda. Bột nở hỗ trợ phần nào giúp cho bánh nở xốp và cũng chắc chắn hơn. Tuy nhiên nó không phải là nguyên liệu quá quan trọng. Bánh sẽ nở chủ yếu nhờ lòng trắng trứng đánh bông. Vậy nên nếu các bạn không có bột nở thì yên tâm là bánh vẫn hoàn toàn ổn nhé. Một lưu ý nữa là khi dùng bột nở, thành phẩm vỏ bánh tiếp xúc với khuôn hay bát thì có thể sẽ có màu vàng nâu một chút, gần giống như là bánh nướng ấy các bạn. Nó không phải là lỗi nên nếu các bạn gặp phải thì cũng đừng quá lo lắng. Nó sẽ là vấn đề nếu bánh của mình có màu nâu sậm. Khi đó là do mình dùng nhầm baking soda hoặc là mình dùng lượng bột nở quá lớn so với lượng bột. Hôm nay thì mình sẽ không dùng bột nở. Trước khi làm bánh thì mình sẽ bắc nồi nước để sau này hấp bánh. Khi nước sôi thì mình hạ lửa nhỏ để nó hơi liu riu. Các bạn nhớ cho đủ nước để sau này mình cho bánh vào nồi thì nó vẫn đủ nước để hấp đến khi bánh chín. Mình sẽ tách riêng lòng trắng và lòng đỏ của 3 quả trứng. Các bạn chú ý là mình cần dùng trứng lớn khoảng 60g một quả tính cả vỏ để có thể thu được thể tích bánh lớn nhất nhé. Tiếp theo mình sẽ cân lòng đỏ lên, thường tổng khối lượng thì sẽ nhỏ hơn 60g. Khi đó thì mình sẽ múc thêm một chút lòng trắng vào bát lòng đỏ để thu được tổng cộng 60g. Ta làm như vậy để hỗn hợp lòng đỏ sau này khi trộn với bột nó sẽ không bị quá đặc. Mình sẽ đánh tan lòng đỏ trứng. Nhiều bạn làm hay bị mùi tanh của trứng thì có thể đánh lòng đỏ kỹ một chút ở bước này, đến khi lòng đỏ nhạt màu. Ngoài ra khi lựa chọn trứng thì mình dùng trứng gà mua siêu thị thì sẽ không bị mùi trứng đậm như là dùng trứng gà ta. Sau đó mình cho vào 40g hay 3 thìa canh, 45ml dầu ăn. Đánh đều. Tiếp theo mình cho 45g hay 3 thìa canh, 45ml sữa tươi không đường, hoặc các bạn cũng có thể dùng nước cốt dừa. Mình có cho thêm 1 thìa cà phê hay 5ml tinh chất vani để bánh thơm hơn. Sau đó mình dây vào bột mì. Mình sẽ dùng phới dẹt để trộn. Mình sẽ không dùng phới lồng để trộn nhé, vì nó sẽ làm cho bánh bị dai. Ở bước này các bạn cần chú ý không được trộn bột quá lâu. Nếu bột bị trộn quá lâu và trở nên quá dai thì khả năng bánh bị xẹp rất là cao. Nếu mọi người thấy có vụn bột thì mình cứ cố gắng miết nhẹ cho nó hết vụn. Tiếp theo mình sẽ đánh lòng trắng trứng. Mình cho vào một xíu muối. Sau đó ta bắt đầu bật máy ở tốc độ 1. Mình sẽ đánh đến khi lòng trắng nổi bọt. Khi lòng trắng đã nổi bọt thì mình cho vào 1/8 thìa cà phê cream và tartar. Cream và tartar là nguyên liệu giúp cho lòng trắng bông tốt và ổn định hơn. Nếu không có thì các bạn có thể thay bằng 1/4 thìa cà phê nước cốt chanh hoặc là giấm trắng. Khi này thì mình có thể tăng máy lên tốc độ 2 đến 3/5 và giữ như vậy đến cuối. Mình sẽ đánh đến khi lòng trắng tương đối bông và các bọt khí nhỏ thì mình cho từ từ 60g đường vào.
càng đánh thì lòng trắng sẽ càng dẻo mịn. Mình sẽ cần đánh đến khi nào mà ta nhấc que đánh lên, lòng trắng kéo theo rất dẻo, nhưng mà khi úp ngược que đánh thì lòng trắng không bị đổ oạt xuống hẳn, vậy là được. Mọi người chú ý là nếu các bạn đánh trứng quá cứng hay quá mềm đều cũng sẽ dẫn đến nổi nhiều bọt khí lớn sau khi trộn, thành phẩm bánh có thể sẽ kém nở nhé. Khi này thì mình sẽ trộn lòng trắng vào hỗn hợp lòng đỏ làm 3 lần, theo kiểu hất ngược từ dưới lên. Khi hỗn hợp đã đều thì mình sẽ cho bánh vào hấp. Mình quét một lớp dầu thật mỏng và cũng có lót một miếng giấy nến nhỏ để sau này lấy bánh ra được dễ dàng. Nếu không có giấy nến thì các bạn cũng có thể bỏ qua. Các bạn có thể dùng bát thủy tinh, bát sứ hay là bát kim loại đều được nhé. Miễn là mình cần đảm bảo bát của mình dẫn nhiệt tốt. Sau đó thì mình có bọc bánh bằng màng bọc chịu nhiệt. Mục đích là để nước không vào bánh thôi. Các bạn cũng có thể dùng giấy bạc hoặc đơn giản hơn là bọc vung nồi với khăn. Mình có đục một vài lỗ nhỏ trên mặt để cho không khí được lưu thông. Mình sẽ cho bánh vào hấp trong khoảng 50 phút. Khi đậy vung nồi, các bạn có thể hơi nghiêng vung nồi để hở một khe rất nhỏ. Như vậy thì nó sẽ giúp cho nhiệt độ trong nồi không bị tăng lên quá cao, giúp cho bánh không bị xẹp. Việc này cũng giúp cho nước đọng trên vung nồi nó chảy qua một bên, không chảy vào bánh của mình. Nên nếu các bạn không dùng màng bọc hay không dùng giấy bạc để che thì nó vẫn hoàn toàn ổn nhé. Một lỗi rất thường gặp khi hấp đó là lửa hấp hơi lớn. Khi mắc lỗi này, bánh sẽ nở phồng cao. Nó không phải là dấu hiệu tốt vì khả năng cao là khi đó bánh sẽ bị xẹp ngay khi lấy ra khỏi nồi. Tốt nhất là mình sẽ cần để bánh nở từ từ, nó sẽ không nở lớn như khi để lửa lớn, nhưng mà thành phẩm ra thì rất mềm xốp và không bị xẹp. Sau 50 phút thì mình tắt bếp và để bánh trong nồi khoảng 3 phút. Sau đó mình lấy bánh ra. Nếu thấy bánh hơi dính vào bát thì các bạn có thể lách phới silicone vào là sẽ lấy bánh ra dễ dàng. Mình sẽ để bánh nguội hoàn toàn trên rack. Sau đó xẻ bánh làm 3 lát. Mọi người có thể xẻ làm 2 đến 3 lát thì tùy các bạn. Sau đó mình sẽ chuẩn bị phần kem lá dứa, nguyên liệu mình cần như sau. Mình sẽ dùng 60g nước cốt lá dứa. Sau đó mình cho vào 30g bột năng, 18g bột mì, mình có thể dùng bột mì số 8 hoặc là bột mì đa dụng đều được. Ta trộn đều cho bột tan hoàn toàn. Với bánh Phú Sĩ thì trong phần kem mình dùng bột năng để cho kem có độ dai dai nhẹ đặc trưng rất là ngon. Sau đó mình cho vào 30g sữa đặc, ,50g đường, trộn đều.
Tiếp theo mình cho vào 240ml nước cốt dừa. Mình sẽ dùng thêm khoảng 1/8 thìa cà phê tinh chất lá dứa để mùi lá dứa cũng như màu xanh được đậm đà hơn. Cuối cùng là mình cho 60g sữa tươi không đường. Nếu các bạn không dùng tinh chất lá dứa thì mình có thể thay 60g sữa tươi này bằng nước cốt lá dứa luôn. Nghĩa là tổng cộng mình dùng 120g nước cốt lá dứa để màu sắc và hương vị lá dứa được đậm đà. Mình sẽ bắc lên bếp đun ở lửa trung bình nhỏ, vừa đun vừa khuấy đều. Khi sốt đã đặc thì mình tắt bếp. Ta cho vào 25g bơ nhạt đã để về nhiệt độ phòng. Khi bơ tan chảy thì hỗn hợp sẽ kiểu bị tách ra và khó hòa quyện, nhưng mà mình cứ trộn thật đều, hỗn hợp sẽ hòa quyện trở lại, mịn mượt. Cuối cùng mình sẽ thu được phần kem lá dứa mịn mượt và dai dai. Trong công thức mình chia sẻ với các bạn thì tỷ lệ bột sẽ tương đối nhỏ so với tổng chất lỏng dùng. Nhờ vậy sau khi bột nguội hoàn toàn, kem vẫn giữ được độ mềm, mượt, dai, không bị đặc bứ. Mình nên ghép bánh ngay khi mà phần kem lá dứa còn ấm nóng, như vậy thì sẽ dễ thao tác hơn. Mình dùng phới dẹt silicone thì sẽ dàn bột dễ hơn là dùng thìa muỗng kim loại vì nó có chống dính ấy. Nói chung về bánh Phú Sĩ thì phần ghép bánh khá là đơn giản, mình không cần chà láng quá mịn mượt mà mình cứ thoải mái chét kem giữa các lớp bánh và phủ ngoài bánh thôi. Mình dùng toàn bộ phần kem này cho công thức bánh 3 trứng mình làm. Nếu các bạn làm bánh nhỏ hơn hoặc là muốn làm nhiều kem hơn thì có thể tăng giảm công thức theo tỷ lệ. Cuối cùng mình sẽ rắc dừa vụn xung quanh bánh. Bánh này thì mình có thể thưởng thức sau khi kem đã nguội hoàn toàn. Bánh rất là mềm xốp với phần kem lá dứa mát mát, rất hòa quyện. Bánh mình có thể đậy kín và bảo quản bánh trong ngăn mát tủ lạnh khoảng 2 đến 3 ngày. Bánh này mình nên dùng sớm thì sẽ ngon hơn nhé. Vậy là hôm nay mình đã chia sẻ cho các bạn món bánh Phú Sĩ. Nếu các bạn thích món bánh này giống như mình thì hãy cho mình một like và chia sẻ. Bạn nào chưa đăng ký thì hãy nhấn vào nút đăng ký để không bỏ lỡ các video tiếp theo trên kênh. Nếu muốn mình làm thêm món bánh nào thì hãy để lại bình luận phía dưới. Hẹn các bạn trong video tới.